Sợ xài hết á mà. Giống vườn thượng uyển thôi chứ có gì đâu hả? Quay cái khu này cái gì nấu với ông kia đó. Hết ranh rồi nè. Thank you.
đúng không? Sang đi lại đây. Cái này không phải là sóng. Đi lại đây luôn. Đây không quay.
Này mang cái kiểu Nam Bộ nhiều hơn á. Quay trong cái. Tự xử rồi. Cái này nó pha trộn giữa sông nước miền Tây Nam Bộ trong này nữa. Ổi nè. Ổi bằng lăng. Cái này bằng lăng với ổi gì? Y chang ổi ha. Lá ổi nó nhỏ chứ đâu có lá gì hết. Hồi xưa chắc hồi xưa có thông.